Ấy mì gà sợi phở. Thấy nóng rồi, lại nóng lên rồi, may quá là tí phơi một tí. Cái ghế này ra không tốt. Dịch ra một chút để tôi lấy chỗ ăn đã. Ôi trời ơi luôn rồi. Ít con next đi xem nào. Tài lắm rồi. Đuổi thật luôn đó chứ. Quá tài rồi, mọc đủ lông đủ cánh rồi. Lông đủ cánh rồi. Nhầm đó. Làm vai làm vợ. Cái gì đây? Tết đang ngọ. Rất tài rồi, rất giỏi rồi. Tướng ở chỗ này nữa hả? Ai chà chà, tính năng nó vậy à?